Iris trằn trọc không thể ngủ, tâm trí bị ám ảnh bởi những ký ức đau thương. Cuối cùng, cô quyết định lái xe đến ngọn núi nơi gia đình từng có những khoảnh khắc hạnh phúc. Iris nhẹ nhàng đặt chiếc thuyền nhỏ mà con trai cô, Mateo, yêu thích bên cạnh nơi cậu bé an nghỉ. Iris chậm rãi bước đến mép vực, lòng nặng trĩu. Richard, một chàng trai vô tình đi ngang qua, lo lắng cô có thể làm điều dại dột. Anh tiến lại gần, bắt đầu chia sẻ về nỗi mất mát của mình, bạn gái Chloe đã ra đi trong một vụ tai nạn. Những câu chuyện chân thành của Richard giúp Iris tạm thời bình tâm. Cô mở lòng kể về con trai mình, về tai nạn đau thương đã xảy ra khi cô để thằng bé đi nhặt củi một mình trong lúc cắm trại. Nỗi tự trách cứ ám ảnh cô, khiến trái tim cô nặng trĩu. Sau khi cùng nhau xuống núi, Iris nói lời tạm biệt. Tuy nhiên hai chiếc xe đỗ quá gần nhau, khiến Iris không thể vào xe của mình. Richard nhanh chóng xuống xe, cầm theo một chiếc ô, khiến Iris cảm thấy hơi kỳ lạ nhưng không nghi ngờ gì. Đột nhiên, Richard tiến lại gần và trích điện vào cô, khiến Iris ngã quỵ. Khi tỉnh lại, cô phát hiện mình bị trói chặt trong xe. Iris hoảng loạn và đe dọa, Richard vẫn giữ vững thái độ lạnh lùng, thậm chí còn để lại chiếc thuyền nhỏ của con trai cô như một lời nhắc nhở tàn nhẫn. Điều này giúp Iris nhớ ra trong túi áo cô có một con dao nhỏ. Cô vừa nói chuyện với hắn vừa lén lút tìm cách cắt đứt dây trói. Khi cởi được dây trói, Iris không chần chừ tấn công Richard. Chiếc xe bất ngờ đâm vào gốc cây, nhưng cả hai đều không bị thương. Iris cố gắng bỏ dây chạy trốn. Dù vậy, Richard chẳng lo lắng gì. Để đối phó với tình huống bất ngờ, Richard đã chuẩn bị một kế hoạch tàn nhẫn. Hắn tiêm cho Iris một loại thuốc giãn cơ đặc biệt và chỉ trong 20 phút, cơ thể cô sẽ dần dần tê liệt. Đầu tiên, tay cô không còn khả năng cử động. 10 phút sau, những cơn đau nhói bắt đầu lan tỏa đến chân. Hai chân sẽ tê liệt hoàn toàn sau 15 phút và đến phút thứ 18, hơi thở của cô sẽ trở nên nặng nhọc. 1 giờ sau, Iris sẽ mất giọng và toàn bộ cơ thể sẽ không còn sức lực. Mặc dù biết chạy sẽ chỉ khiến thuốc tác động nhanh hơn, Iris vẫn quyết tâm tìm đường thoát. Cô lết qua những bụi cây, cố gắng vượt qua cơn tê liệt đang ập đến. Tâm trí cô không ngừng nghĩ về con trai, thắp sáng lên ngọn lửa hy vọng. Giữa rừng núi mênh mông, Iris nỗ lực tìm một lối thoát. Cuối cùng, khi Richard xuất hiện, cô vội vã trốn dưới một gốc cây. Nhưng ngay bên cạnh cô lại là một ổ kiến. Một con kiến chui vào mũi khiến cô không thể kiềm chế và hét lên. Richard lập tức quay lại, ánh mắt hắn lộ rõ sự phấn khích. Trong cơn hoảng loạn, Iris chỉ còn cách lê lết đến bờ suối gần đó, phó mặc số phận cho dòng nước. Một dòng thác đổ xuống, cuốn trôi cô vào cuộc chiến sinh tử. Nhưng may mắn mỉm cười khi Iris trôi dạt vào một gốc cây, tạm thoát khỏi tay của Richard. Cô nỗ lực bò lên bờ, chỉ còn đúng 1 phút 40 giây trước khi cơ thể hoàn toàn tê liệt. Với từng giây trôi qua, Iris cảm nhận được áp lực đang đè nặng. Trong tâm trí, hình ảnh của Mateo lại hiện lên, tiếp thêm sức mạnh cho cô trong cuộc chiến đấu không khoan nhượng này. Cô biết, đây không phải là lúc để bỏ cuộc. Iris bất động giữa những âm thanh xung quanh, tâm trí cô như bị bỏ rơi trong một thế giới khác. Ngay cả khi tiếng máy cắt cỏ vang lên ngày càng gần, cô cũng không thể nhúc nhích hay lên tiếng. Ông lão đang cắt cỏ tình cờ nhìn thấy cô. Ông dừng lại, cảm thấy có điều gì đó không ổn và tiến lại gần để hỏi thăm. Thấy Iris chỉ im lặng, ông nhận ra cô vẫn còn ý thức. Không chần chừ, ông lập tức sử dụng chiếc xe đẩy cỏ của mình để đưa cô vào nhà. Khi vừa vào bên trong, tiếng gõ cửa dồn dập vang lên. Iris hoảng loạn, chỉ còn cách liên tục nháy mắt như một tín hiệu cảnh báo cho ông lão. Như hiểu được tình hình nghiêm trọng, ông thận trọng mở cửa và yêu cầu Richard, người đứng bên ngoài, chờ một chút. Trong khi ông lão định gọi cảnh sát, Richard bỗng xuất hiện sau lưng ông. Nhìn thấy chiếc xe đẩy cỏ trống rỗng, ánh mắt của hắn lóe lên vẻ thâm hiểm. Richard bắt đầu trình diễn vẻ mặt tội nghiệp. Hắn nói với ông lão rằng hắn đang tìm kiếm vợ mình, người mắc bệnh tâm lý. Hắn nhấn mạnh rằng hắn không muốn báo cảnh sát vì sợ cô ấy sẽ bị đưa vào viện. Nghe vậy, ông William có phần nghi ngờ, đặc biệt khi nhìn thấy vết thương trên đầu Richard. Cô ấy lái xe và chúng tôi đã gặp tai nạn, Richard biện minh, giọng điệu đầy thuyết phục. Hắn là một bậc thầy trong việc thao túng tâm lý, và chỉ sau vài câu hỏi thăm, ông lão đã bị chinh phục, lộ rõ sự mùi lòng và sẵn lòng tiết lộ chỗ giấu cô gái. Tuy nhiên, khi Richard thò tay vào túi quần, ông William bỗng tỉnh táo lại. Nhưng anh đã nói rằng mình bị mất điện thoại trong tai nạn. Ông nhắc nhở, cảm giác bất an dâng lên. Ông nhanh chóng chuyển chủ đề, đề nghị rằng họ nên tìm điện thoại trước. Richard không còn muốn giả vờ, sắc mặt biến đổi. Cô ấy đâu rồi? Ngay lập tức, ông William không còn sợ hãi nữa. Với một quyết định dứt khoát, ông xô ngã Richard và lập tức gọi cảnh sát. Richard tự tin rằng cảnh sát sẽ không đến kịp, hắn lao vào tấn công ông lão.
Nhưng ông William, dù tuổi cao, vẫn có thể lực mạnh mẽ, nhanh chóng đánh ngã Richard. Nhận thấy không thể thắng bằng sức, Richard chuyển sang chiến thuật đánh vào tâm lý, làm ông lão phân tâm trong giây lát. Lợi dụng khoảnh khắc ấy, hắn chụp lấy con dao gần đó và liên tục đâm tới tấp, khiến ông William gục ngã trong sự bàng hoàng của Iris. Đúng lúc này, điện thoại vang lên giọng cảnh sát. Biết không còn nhiều thời gian, Richard nhanh chóng châm lửa đốt căn nhà, xóa mọi dấu vết rồi rời đi. Nhưng rồi hắn nhớ ra, cứ như thế Iris lại tiếp tục bị Richard bắt đi. Trên đường hành trình, điện thoại của Richard đổ chuông là con gái anh gọi để khoe về điểm số cao. Cô bé cùng mẹ lên kế hoạch đến căn nhà gỗ cuối tuần, buộc Richard phải thay đổi lộ trình. Hắn tấp vào trạm xăng để đổ thêm nhiên liệu. Trong lúc này, Iris bắt đầu cảm nhận được chút chuyển động ở tay. Cô cố gắng gỡ dây an toàn, hy vọng tìm cách trốn thoát. Vô tình có cậu bé đứng gần đó, đôi mắt tò mò nhìn về phía cô. Nhưng vừa lúc Richard bước ra từ quầy thanh toán, cô đã mất đi cơ hội cầu cứu hiếm hoi này. Tuy nhiên, người mẹ của cậu bé đã nhận thấy điều bất thường. Bà đã gọi cảnh sát, mở ra tia hy vọng mới cho Iris. Trong lúc Richard đang sửa xe, cảnh sát đã có mặt. Vị cảnh sát bước tới, yêu cầu Richard giải thích tình hình và nghi ngờ khi thấy vẻ lúng túng của hắn. Thấy có cơ hội, Erie cố gắng đưa tay mở cửa kính, ra hiệu cầu cứu. Cảnh sát nhận thấy bất thường, đi đến chỗ Iris. Thấy sự việc sắp bại lộ, nhân lúc vị cảnh sát đang lắng tai nghe Iris nói, hắn đã dùng rơ móc đánh thẳng vào đầu cảnh sát, không để ông kịp rút súng. Iris sững sờ, một lần nữa bất lực chứng kiến thêm một mạng sống bị tước đi trước mắt mình. Richard cướp lấy khẩu súng từ tay viên cảnh sát đã gục ngã, ném thi thể lên ghế rồi lạnh lùng châm lửa, đốt cháy chiếc xe tuần tra. Thuốc đang dần tan, Iris bắt đầu lấy lại giọng nói. Cô cố giữ bình tĩnh, nhẹ nhàng hỏi Richard về cuộc sống của hắn, hy vọng sẽ tìm ra điểm yếu. Richard chỉ nói rằng hắn là kẻ đơn độc. Chỉ khi cô gái Chloe chết, hắn mới thực sự cảm thấy sự kết nối. Tôi đã cảm nhận được Chúa. Ngài chính là tôi. Iris nghe vậy, tận dụng chút thời gian, khơi gợi câu chuyện về gia đình hắn, nhẹ nhàng khuyên hắn dừng lại, tìm lối thoát. Nhưng lời nói của cô chỉ khiến Richard càng thêm kích động. Richard nhanh chóng thay đổi kế hoạch, hướng thẳng về phía căn nhà gỗ. Trong khoảnh khắc đó, Iris bất ngờ đâm chiếc kim tiêm vào chân hắn, nhưng tiếc thay, cô không đủ sức để bơm thuốc. Richard thoáng ngạc nhiên, nhưng chỉ nhếch mép, cho rằng chỉ là một chút năng lượng bùng nổ, sức lực của cô chẳng thể kéo dài được bao lâu. Iris hỏi, giọng run run, tại sao anh không để tôi chết? Khi đó, tôi chỉ muốn thoát khỏi tất cả. Richard nhìn cô, ánh mắt lạnh lùng. Cô tự dừng lại, bởi vì cô thuộc về tôi, rồi hắn kéo cô ra khỏi xe, cầm thêm một con dao dài sáng loáng. Hắn lôi cô lên thuyền, bắt đầu trèo ra giữa lòng hồ tĩnh lặng, nơi đã có nhiều nạn nhân nằm xuống. Đối mặt với cái chết, Iris bật khóc, van xin Richard giúp cô lấy chiếc thuyền của Mateo từ trong túi. Richard đồng ý, không nhận ra ý đồ thực sự của cô. Khi hắn loay hoay tìm kiếm, Iris nhanh tay chộp lấy con dao, bất ngờ tấn công. Richard lảo đảo, ngã xuống nước, nhưng vẫn còn sống. Không chút do dự, Iris dốc hết sức vươn tay với lấy khẩu súng trên thuyền. Trong giây phút hiểm nguy, cô bắn liên tiếp vào chân hắn. Richard gục ngã. Iris thở phào nhẹ nhõm, nhưng lỗ đạn khiến con thuyền đang chìm dần. Với ý chí kiên cường, cô vật lộn thoát khỏi con thuyền đắm. Khi đứng trên bờ, nhìn Richard chỉ còn hấp hối, Iris tiến tới gần, khẽ nói một từ ngắn gọn nhưng đầy hàm ý, cảm ơn. Giống như cách hắn đã từng lạnh lùng nói với những nạn nhân của mình.